Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 33 năm ngày thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam, ngày 6 tháng 12 năm 1986, ngày 6 tháng 12 năm 2022, ngoài việc tổ chức gặp mặt, trao kỷ niệm chương, tặng quà cho hội viên cựu chiến binh nghèo, Hội Cựu chiến binh xã Hòa Phong còn tổ chức được hành quân về hai địa chỉ đỏ, đó là bia chiến tích chi bộ Phổ Lộ Sĩ, địa điểm thành lập chi bộ đảng đầu tiên của huyện Hòa Vang và bia chiến tích Gò Hà, Hòa Khương. Hoạt động này nằm trong kế hoạch phối hợp giữa Hội Cựu chiến binh và Đoàn Thanh niên trong công tác giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ. Trong năm qua, ngoài việc tiếp tục sưu tầm biên soạn cho ra mắt hai tập sách kể chuyện gương chiến đấu hy sinh của các anh hùng liệt sĩ, Hội Cựu chiến binh và Đoàn Thanh niên xã còn duy trì đều đặn hoạt động dân hương nghĩa trang liệt sĩ vào tối mùng 1 và 14 hàng tháng, hành quân về các địa chỉ đỏ, nhằm thông qua đó góp phần nâng cao lòng tự tôn dân tộc, ý thức trách nhiệm bản thân với xã hội. Hội Cựu chiến binh xã thì tiến hành tổ chức gặp mặt ôn lại cái truyền thống nhân cái kỷ niệm 33 năm ngày thành lập Hội Cựu chiến binh xã, đồng thời phối hợp với Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh của xã và Ban chỉ huy quân sự xã tiến hành tổ chức hành quân về nguồn trên hai địa chỉ, nhất là chi bộ Phổ Lễ Sĩ là tiền thân của Đảng bộ huyện Hòa Vang, thứ hai đó là bia chiến tích ở Gò Hà. Chúng tôi hứa với các đồng chí rằng chúng tôi là trước đây cũng đã từng chiến đấu, đã từng hy sinh. Hiện nay chúng tôi còn sống, chúng tôi luôn giữ vững phẩm chất cách mạng của anh bộ đội Cụ Hồ. Lồng ghép phối hợp tổ chức các hoạt động uống nước nhớ nguồn cho thế hệ trẻ là mạch ngầm xuyên suốt luôn được các thế hệ cán bộ hội viên cựu chiến binh Hòa Phong phát huy mạnh mẽ trong nhiều năm qua. Hoạt động này đã tạo sự lan tỏa sâu rộng trong tuổi trẻ địa phương. Khi nghe kể chuyện về những tấm gương đã hy sinh về đất nước thì bản thân rất là xúc động và tự hứa với bản thân với mình rằng là sẽ cố gắng phấn đấu hơn nữa, rèn luyện hơn nữa để đóng góp cái sức trẻ của mình xây dựng thêm cho quê hương tươi đẹp.